Quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Trước tiên hãy cùng chúng tôi điểm lại những nội dung chính có trong chương trình lần này. Trong khi nghi vấn Iran gửi vũ khí cho Moscow để phục vụ cuộc xung đột ở Ukraine chưa được làm rõ, mới đây Mỹ khẳng định một quốc gia khác là Triều Tiên cũng đang bí mật gửi đạn pháo đến Nga. Một số thông tin cho rằng Iran sắp gửi thêm lô máy bay không người lái mới cho Nga, bất chấp sự phủ nhận quyết liệt từ hai nước. Vậy đứng trước một nước Nga được tăng cường trang bị như vậy, phương Tây sẽ giúp Ukraine đối phó với tình hình khó khăn sắp tới như thế nào, trong bối cảnh cơ sở hạ tầng của nước này đã bị hư hại nặng nề sau đợt pháo kích gần đây. Ở diễn biến khác, Nga chỉ trích việc Na Uy đặt quân đội nước này ở tình trạng cảnh giác cao độ và gọi đây là động thái chưa từng có tiền lệ. Sau lời kêu gọi Washington triển khai vũ khí hạt nhân trên lãnh thổ, chính quyền WhatsApp tiếp tục thể hiện mong muốn Mỹ sẽ đóng quân vĩnh viễn ở Ba Lan. Thủ tướng Campuchia mới đây đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và chấp nhận lời mời đến thăm Kiev. Trong bối cảnh diễn biến xung đột ở Ukraine leo thang và chưa có dấu hiệu cho thấy khi nào sẽ kết thúc, Điện Kremlin tiết lộ kế hoạch tranh cử năm 2024 của Tổng thống Putin. Trên chính trường Mỹ, Tổng thống Joe Biden tiếp tục tố người tiền nhiệm Donald Trump đe dọa nền dân chủ. Trái với kỳ vọng của Washington, Berlin tiếp tục thể hiện sự cởi mở trong chính sách hợp tác với chính quyền Bắc Kinh khi Thủ tướng Đức Olaf Scholz sẽ có chuyến thăm đến Trung Quốc trong tuần này. Các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Kiên định với chính sách Zero Covid, Trung Quốc nỗ lực kiểm soát đợt bùng phát dịch mới. Ngân hàng Trung ương Canada dự báo tiếp tục tăng lãi suất để ngăn chặn lạm phát tăng cao. Tổng thống Brazil yêu cầu người biểu tình ngừng phong tỏa cao tốc vì lợi ích quốc gia. Một số thông tin thể thao nổi bật. Tuyển Mỹ lên ngôi tại giải thể dục nghệ thuật vô địch thế giới 2022. Phần cuối chương trình sẽ là những hình ảnh đáng thu hút sự quan tâm lớn của cộng đồng mạng hiện nay. Đó là đoạn clip về bé gái 2 tuổi hóa trang thành nữ hoàng Elizabeth II. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị khán giả đang đến với chương trình Thế giới hôm nay ngày 3 tháng 11. Phần đầu chương trình như thường lệ sẽ là những thông tin đáng chú ý về xung đột Nga-Ukraine. Thưa quý vị, thời gian qua, Ukraine liên tục hứng chịu những trận pháo kích bằng máy bay không người lái của Nga, được phương Tây cho là do Iran sản xuất, khiến gần một nửa cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine bị hư hại, và quốc gia này đang phải đối mặt với một mùa đông lạnh giá, không có điện ở nhiều nơi. Phía Moscow và Tehran đã nhiều lần lên tiếng bác bỏ cáo buộc UAV của Iran được dùng trên chiến trường Ukraine. Tuy nhiên, mới đây, theo nguồn tin của CNN, lô vũ khí cuối cùng từ Iran đến Nga sẽ có khoảng 450 máy bay không người lái. Liệu phương Tây sẽ có những động thái nào giúp Ukraine đối phó với tình hình được dự báo sẽ khó khăn hơn trong thời gian sắp tới? Hôm thứ Ba, người phát ngôn của không quân Ukraine, ông Yuri Ihnat nói rằng Ukraine hiện không có biện pháp đối phó hiệu quả nào chống lại các máy bay không người lái phóng tên lửa đạn đạo đất đối đất của Nga do Iran sản xuất. Ngày 18 tháng 10, Reuters đã trích lời của hai nhà ngoại giao Iran cho biết Moscow và Tehran đã đạt được thỏa thuận vào ngày 6 tháng 10. Theo đó, Iran sẽ cung cấp thêm loại tên lửa này cho Nga. Ngoài ra, Điện Kremlin cũng yêu cầu được cung cấp nhiều máy bay không người lái và tên lửa hơn, đặc biệt là tên lửa Fateh và Zolfaha. Ông Yuri Ihnat nói, một tên lửa có tầm bắn 300 km, loại còn lại có tầm bắn 700 km. Đây là những tên lửa đạn đạo. Chúng tôi không có biện pháp bảo vệ hiệu quả trước những tên lửa này. Sức công phá của tên lửa đạn đạo Iran sẽ lớn hơn nhiều so với tên lửa của Nga sản xuất. Theo Asian Times nhận định, với những cuộc không kích dữ dội như vậy, thật khó để các khoản viện trợ kinh tế và quân sự của phương Tây giữ cho Ukraine tồn tại được lâu và dẫn đến khả năng đầu hàng của Kiev. Một điều hiển nhiên là Mỹ và NATO không muốn Ukraine thất bại. Tổng thư ký NATO, ông Jens Stoltenberg đã từng tuyên bố sự thất bại của Kiev cũng chính là sự thất bại của NATO. Trang Asian Times cũng đề ra một số phương án để phương Tây có thể giúp Ukraine tránh khỏi sự sụp đổ. Theo đó, phương Tây có thể can thiệp ngăn chặn việc chuyển giao tên lửa đạn đạo của Iran bằng cách tấn công phủ đầu vào các kho chứa tên lửa. Tiếp theo là cung cấp cho Ukraine các tên lửa có tầm bắn tương tự như các tên lửa do Iran cung cấp, bao gồm cả biến thể tên lửa có tầm bắn 300 km của hệ thống HIMARS do Mỹ sản xuất.
Cuối cùng, Mỹ và NATO nên ngăn chặn tuyến giao hàng và thiết lập vùng cấm bay trên lãnh thổ Ukraine. Tuy nhiên, do Iran luôn phủ nhận mọi cáo buộc cung cấp vũ khí cho Nga, vì vậy nếu NATO và Mỹ can thiệp vào, sẽ làm tình hình leo thang, dẫn đến một sự tham gia trực tiếp của Mỹ và khối quân sự lớn nhất thế giới vào xung đột Nga-Ukraine. Ở một diễn biến tương tự, các quan chức Mỹ hôm 2 tháng 11 đã tố một quốc gia khác đang bí mật cung cấp vũ khí cho Moscow để phục vụ cuộc xung đột ở Ukraine. Họ nói rằng họ có thông tin chứng minh được Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên đã gửi số lượng đạn pháo đáng kể cho Nga. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Ned Price, nói với các phóng viên tại một cuộc họp báo thường kỳ rằng, mặc dù công chúng phủ nhận điều này, nhưng thông tin chúng tôi nghe từ Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, đó là Triều Tiên đang bí mật gửi đạn pháo cho Nga, đồng thời khiến tuyến đường vận chuyển các lô hàng vũ trang trở nên khó đoán, bằng cách cố gắng làm như thể các lô hàng này được gửi đến từ Trung Đông hoặc Bắc Phi, chứ không phải Triều Tiên. Trước đó cùng ngày, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng, ông John Kirby, nói với các phóng viên, Washington sẽ tham vấn với Liên Hợp Quốc về các vấn đề liên quan đến những lô hàng vận chuyển này. Ông Price cũng đưa ra gợi ý rằng Mỹ sẽ thực hiện các lệnh trừng phạt như trong trường hợp Iran cung cấp vũ khí cho Nga. Ông nói cũng giống như chúng tôi đang thực hiện mọi cách để chống lại hành động của Iran. Chúng tôi cũng sẽ làm như vậy khi Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên cung cấp vũ khí cho Nga. Vào tháng 9, Mỹ đã áp đặt các lệnh trừng phạt đối với một công ty Iran mà nước này cáo buộc là đang điều phối việc vận chuyển máy bay không người lái của Iran đến Nga. Cùng với đó là 3 công ty khác mà Washington cho rằng có liên quan đến việc sản xuất máy bay không người lái. Cùng ngày, hôm 2 tháng 11, Triều Tiên cũng đã bắn ít nhất 23 tên lửa ra biển. Trong đó có một tên lửa hạ cánh cách bờ biển Hàn Quốc chưa đầy 60 km. Tổng thống Hàn Quốc ông Yoon Suk Yeol đã mô tả việc này là xâm phạm lãnh thổ. Cùng ngày, phát ngôn viên Lầu Năm Góc Pat Ryder cho biết Kiev sẽ sớm nhận được hệ thống chống máy bay không người lái Vampire. Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh Nga tiếp tục đẩy mạnh các cuộc không kích nhằm vào cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine. Phát biểu với truyền thông hôm 2 tháng 11, ông Ryder cho biết chính phủ Mỹ vẫn chưa chốt hợp đồng đặt mua hệ thống Vampire, nhưng nó sẽ được thông qua trong vài tháng tới. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc lưu ý, phòng không tiếp tục là ưu tiên hàng đầu và dự kiến Mỹ sẽ chuyển giao những cỗ máy diệt UAV này vào giữa năm sau. Vampire do tập đoàn quân sự L3 Harris sản xuất, sử dụng tên lửa dẫn đường bằng laser để tiêu diệt các mục tiêu trên mặt đất và cả trên không, trong đó có UAV. L3 Harris dự kiến cung cấp hệ thống này cho Lầu Năm Góc trong 9 tháng kể từ khi hợp đồng được hoàn tất. Đây là một phần của gói viện trợ 3 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine được Bộ Quốc phòng Mỹ công bố hồi tháng 8. Gói này còn có hệ thống tên lửa đất đối không tiên tiến NASAMS. Hôm 1 tháng 11, một quan chức Lầu Năm Góc cho biết Mỹ sẽ chuyển giao cho Kiev 8 hệ thống phòng không này. 2 trong số đó sẽ được gửi đến Ukraine trong tương lai gần. Diễn biến leo thang ở chiến trường Ukraine đã kéo theo những động thái quân sự mới ở các quốc gia láng giềng của hai bên trong xung đột. Đáng chú ý gần đây, Na Uy, nước có đường biên giới chung với Nga, đã tuyên bố đặt quân đội của mình trong tình trạng cảnh giác cao độ từ ngày 1 tháng 11, nhằm ứng phó với những thách thức an ninh liên quan đến những căng thẳng giữa Moscow và Kiev. Mới đây, Nga đã lên tiếng cảnh báo động thái quân sự chưa từng có tiền lệ này của Na Uy. Trong phát biểu hôm 2 tháng 11, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova nói, về cơ bản, bước đi của Na Uy là hợp lý, thế nhưng họ lý giải cho hành động đó là do các chính sách của Nga đã gây ra tình hình an ninh nghiêm trọng ở châu Âu. Nữ nhà ngoại giao bác bỏ cáo buộc này của Na Uy, đồng thời nhấn mạnh rằng phương Tây là nguyên nhân làm bùng phát những căng thẳng hiện nay, đó là do hành động của họ, không phải chúng tôi. Chính họ mới là bên gây bất ổn tình hình ở châu Âu, bà Zakharova nói. Tuyên bố được Bộ Ngoại giao Nga đưa ra ngay sau khi Na Uy thông báo đặt quân đội nước này ở tình trạng báo động cao để đối phó với những thách thức an ninh liên quan đến xung đột ở Ukraine và phá hoại đường ống Nord Stream. Đầu tháng 10, Na Uy đã lần đầu tiên triển khai quân đội để bảo vệ các giàn khoan ngoài khơi và các cơ sở hạ tầng quan trọng, sau khi phát hiện các vụ rò rỉ trên đường ống Nord Stream vào cuối tháng 9, với sự hỗ trợ từ Hải quân Anh, Pháp và Đức. Na Uy hiện là nhà sản xuất khí đốt tự nhiên lớn nhất cho châu Âu, chiếm khoảng 1/4 tổng sản lượng khí đốt nhập khẩu sau khi EU cắt giảm đầu vào của Nga. Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa cho biết quân đội nước này hiện đang đóng quân tạm thời ở Ba Lan, sẽ tiếp tục ở đó thêm một thời gian dài sắp tới. Lời phát biểu của người đứng đầu Nhà Trắng được đưa ra sau khi chính quyền WhatsApp yêu cầu Washington đóng quân vĩnh viễn ở Ba Lan.
Tuy nhiên, điều này có thể vi phạm hiệp ước của NATO với Nga. Trong cuộc họp báo tại Nhà Trắng, phóng viên Marek Wakuski của Đài Phát thanh Ba Lan đã đặt câu hỏi về sự hiện diện của quân đội Mỹ ở Ba Lan hiện nay. Tổng thống Joe Biden đã trả lời rằng họ sẽ ở đó trong một thời gian dài. Theo RT, không rõ hiện có bao nhiêu binh sĩ Mỹ đang đóng quân ở Ba Lan. Quốc gia này vốn được xem là trung tâm hậu cần chính của NATO để hỗ trợ chính phủ Ukraine láng giềng. Hồi tháng 5, đại sứ Mỹ tại Warsaw tiết lộ rằng có hơn 12.600 quân nhân Mỹ đóng quân ở Ba Lan. Đây là số lượng lớn nhất từ trước tới nay. Vào tháng 9, chính quyền Warsaw cũng kêu gọi triển khai bổ sung lực lượng NATO đến Ba Lan và các nước Baltic khi Nga ban hành lệnh động viên một phần. Tháng trước, một cố vấn chính sách đối ngoại của Tổng thống Ba Lan, ông Jakub Kumok nói rằng Washington nên đóng quân vĩnh viễn và thậm chí chuẩn bị đặt vũ khí hạt nhân trên lãnh thổ Ba Lan. Ông Kumok thừa nhận rằng động thái này sẽ trực tiếp vi phạm đạo luật thành lập giữa NATO và Nga năm 1997. Tuy nhiên, ông cho rằng hiệp ước năm 1997 này đã không còn hiệu lực vì chính Moscow đã vô hiệu nó bằng hoạt động quân sự đặc biệt tại Ukraine. Cùng ngày, Ba Lan đã triển khai kế hoạch xây dựng hàng rào ở biên giới của Ba Lan với Kaliningrad, lãnh thổ hải ngoại của Nga, quanh khu vực hành lang Suwalki. Động thái này diễn ra giữa lúc có nhiều lo ngại rằng Kaliningrad có thể sẽ trở thành nơi xuất hiện người di cư bất hợp pháp. Bộ trưởng Nội vụ Ba Lan, ông Mariusz Kamiński cho biết, kịch bản hàng nghìn người di cư cố gắng vượt từ Belarus sang Ba Lan vào năm 2021 sẽ có khả năng lặp lại và cần phải phòng ngừa. Ông Kamiński nói, các hành động này sẽ gây mất ổn định ở biên giới của chúng tôi và sẽ tạo ra một tuyến đường nhập cư bất hợp pháp ồ ạt tại châu Âu. Ông nói thêm, chúng tôi phải đề phòng và kịch bản tương tự có thể xảy ra ở khu vực Kaliningrad, biên giới của chúng tôi với Nga. Ông Kamiński cũng cho biết một hàng rào điện tử cũng sẽ được dựng ở biên giới vào tháng 11 này. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan, ông Mariusz Błaszczak, hàng rào Kaliningrad sẽ tương tự như hàng rào mà Ba Lan thiết lập dọc biên giới với Belarus năm ngoái. Đối với Ba Lan, khu vực hành lang Suwalki là nơi cần được bảo vệ an ninh nhất. Nó được bao bọc bởi vùng ngoại ô Kaliningrad của Nga ở phía Tây Bắc và Belarus ở phía Đông Nam. Dải đất dài 104 km này cũng là đường kết nối đất liền duy nhất giữa các nước Baltic với các đồng minh EU và NATO. Một số thông tin đáng chú ý. Thưa quý vị, tối ngày 1 tháng 11 vừa qua, Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Cuối buổi hội thoại, đáp lại lời mời của nhà lãnh đạo Zelensky, ông Hun Sen cho biết ông sẽ đến thăm Kiev vào thời điểm thích hợp. Lần cuối Thủ tướng Campuchia đến Ukraine là vào năm 1981, thông tin được tờ Khmer Times cập nhật. Theo thông cáo báo chí được Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia công bố hôm 2 tháng 11, ngoài việc chấp nhận lời mời đến Ukraine, Thủ tướng Campuchia đã kêu gọi các bên thực hiện một giải pháp toàn diện để chấm dứt xung đột ở Đông Âu hiện nay. Bên cạnh đó, ông Hun Sen cũng đề nghị Campuchia và Ukraine cần sớm bổ nhiệm và trao đổi đại sứ với nhau nhằm tăng cường ngoại giao giữa hai nước. Về phần mình, Tổng thống Ukraine thể hiện sự hoan nghênh trước dự định của Campuchia trong nỗ lực giúp Kiev đào tạo chuyên gia rà phá bom mìn, đồng thời nhất trí việc bổ nhiệm trao đổi đại sứ giữa hai nước. Ông Zelensky còn cảm ơn về cuộc điện đàm và chúc mừng Campuchia chủ trì thành công Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN và các cuộc họp liên quan hồi tháng 8, đồng thời chúc Campuchia tiếp tục tổ chức thành công Hội nghị thượng đỉnh ASEAN lần thứ 40 và 41, cũng như các sự kiện quan trọng diễn ra trong tháng này. Giữa lúc tình hình xung đột ở Ukraine tiếp tục leo thang và chưa có dấu hiệu cho thấy khi nào sẽ kết thúc, trong tuyên bố mới đây, Điện Kremlin đã có những tiết lộ về kế hoạch tái tranh cử sắp tới của Tổng thống Nga Vladimir Putin, khi nước này dự kiến sẽ tổ chức cuộc bỏ phiếu để bầu ra nhà lãnh đạo mới vào năm 2024. Giữa phát biểu của người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov hôm 2 tháng 11, trang RT cho hay Tổng thống Putin chưa có quyết định về việc liệu có ra tái tranh cử vào năm 2024 hay không. Hiện ông Putin đang trong nhiệm kỳ thứ tư trên cương vị là Tổng thống Nga. Trước đó, ông Putin đã giữ chức vị này từ năm 2000 đến 2008 và từ 2012 đến nay. Trước đây, Nga từng nhiều lần thay đổi hiến pháp về nhiệm kỳ Tổng thống, trong đó có một lần giảm thời gian một nhiệm kỳ của Tổng thống từ 5 năm xuống còn 4 năm vào năm 1993, dưới thời Tổng thống Boris Yeltsin, nhưng lại tăng lên 6 vào năm 2008.
Tuy nhiên, giới hạn đảm nhiệm vị trí Tổng thống Nga liên tiếp tối đa hiện vẫn là 2 nhiệm kỳ. Vào năm 2020, Nga đã tổ chức một cuộc trưng cầu dân Ý để mở rộng giới hạn này nhằm mở đường cho Tổng thống Putin tiếp tục nắm quyền đến năm 2036. Ông Putin không phủ nhận hay xác nhận giả thuyết này. Theo ông, động thái trên là nhằm đổi mới hiến pháp và tăng cường chủ quyền quốc gia. Một số thông tin về chính trường Mỹ trong giai đoạn sắp bước vào cuộc bầu cử giữa kỳ. Thưa quý vị, vào hôm ngày 2 tháng 11, Tổng thống Joe Biden đã nói rằng việc một số ứng cử viên Đảng Cộng Hòa nói sẽ từ chối kết quả cuộc bầu cử giữa kỳ vào ngày 8 tháng 11 nếu họ thua cuộc là một mối đe dọa đối với nền dân chủ. Ông cũng nói rằng chính cựu Tổng thống Donald Trump là người đã truyền cảm hứng cho họ. Phát biểu của ông Biden được đưa ra chỉ vài ngày trước khi cử tri Mỹ quyết định xem đảng nào sẽ là bên kiểm soát Thượng viện và Hạ viện của Quốc hội. Ông Biden cho biết những người nói từ chối kết quả bầu cử đã bị ảnh hưởng bởi ông Trump. Theo Reuters, hiện ông Trump đang cân nhắc tái tranh cử Tổng thống vào năm 2024 và ông Biden cũng đang quyết định xem có nên tranh cử để đảm nhiệm thêm một nhiệm kỳ 4 năm nữa hay không. Ông Biden nói, nền dân chủ Mỹ đang bị tấn công bởi vì ông Trump đã không chấp nhận kết quả của cuộc bầu cử năm 2020 mà ông đã thua trước ông Biden. Trang RT đưa tin trong bối cảnh căng thẳng giữa Bắc Kinh và phương Tây chưa giảm nhiệt, Thủ tướng Đức Olaf Scholz sẽ có chuyến thăm đến Trung Quốc trong tuần này. Tuy nhiên, việc thực hiện chuyến công du vào thời điểm nhạy cảm như hiện nay không phải là ngẫu nhiên. Thủ tướng Scholz được cho là muốn gửi một thông điệp có chủ ý tới Mỹ rằng Đức sẽ không đóng cửa đối với Trung Quốc khi mà Washington đang cố gắng thuyết phục các đồng minh đứng về một phía. Trước đó, Thủ tướng Olaf Scholz đã đưa ra quan điểm không đồng thuận với việc tách rời khỏi Bắc Kinh khi Mỹ cấm sản xuất một số chất bán dẫn cho Trung Quốc hồi tháng trước. Tuy nhiên, phía Đức đã thông qua quyền sở hữu cổ phần của Trung Quốc tại một cảng quan trọng ở nước này, cũng như việc cho phép doanh nghiệp của Trung Quốc tiếp quản một công ty bán dẫn. Đức là quốc gia có chính sách cởi mở và nhiệt tình nhất đối với Trung Quốc ở châu Âu. Dưới thời cựu Thủ tướng Angela Merkel, tăng cường quan hệ với Bắc Kinh là một trong những chính sách trọng tâm vì bà Merkel nhận định rằng Trung Quốc là thị trường xuất khẩu lớn nhất và sinh lợi nhất đối với các sản phẩm ô tô và kỹ thuật của nước Đức. Ngược lại, từ trước đến nay, Mỹ luôn không đồng tình với Berlin về điều này. Khi cuộc xung đột ở Ukraine nổ ra, Washington tin rằng đây là thời điểm thích hợp để khiến Berlin tách rời Bắc Kinh. Và nhà lãnh đạo nước Đức hiện tại là ông Olaf Scholz, chứ không phải là bà Angela Merkel. Tuy nhiên, các lệnh trừng phạt của phương Tây áp đặt lên Nga cùng sự căng thẳng của Mỹ và Trung Quốc đã khiến Đức phải đối mặt với mức lạm phát cao, thặng dư thương mại sụt giảm trầm trọng. Chính vì vậy, Thủ tướng Olaf Scholz đã lựa chọn tiếp tục cởi mở với Bắc Kinh. Đức còn có sự ủng hộ của Pháp vì đây là một trong những quốc gia đồng thuận với quan điểm đối ngoại của Đức không tách rời sự hợp tác khỏi Trung Quốc. Bên cạnh những biến động khó lường về địa chính trị, thế giới còn đang chứng kiến những tác động của sự suy thoái kinh tế khi mà mức lạm phát tăng cao ở hầu hết các quốc gia và một đất nước phát triển như Canada cũng không nằm ngoài cơn bão lạm phát đó. Mới đây, Thống đốc Ngân hàng Trung ương Canada, ông Tim McCallum cho biết một đợt tăng lãi suất mạnh có thể được thực hiện một lần nữa nhằm kiềm chế tình trạng lạm phát đang cao ngất trời. Người dân quốc gia Bắc Mỹ này đang cảm thấy vô cùng khó khăn khi giá cả tăng quá nhanh. Trong phiên họp với Thượng viện Canada, ông McCallum thừa nhận việc Ngân hàng Trung ương tăng lãi suất đang khiến tốc độ tăng trưởng kinh tế chậm lại. Nguồn cung vẫn đang vượt quá so với nhu cầu. Nhưng trong thời gian sắp tới, có thể Ngân hàng Trung ương sẽ một lần nữa đưa ra mức tăng lãi suất cao để kiềm chế tình trạng lạm phát tăng vọt ở Canada. Hồi tuần trước, Ngân hàng Trung ương nước này đã khiến các thị trường bất ngờ khi tăng 50 điểm cơ bản, nâng lãi suất lên mức 3,75%. Động thái này dự báo nền kinh tế sẽ đình trệ trong 3 quý tiếp theo. Trong khi đó, lạm phát đã giảm từ mức kỷ lục là 8,1% xuống còn 6,9%. Tuy nhiên, con số 6,9% này vẫn còn cao hơn 2% so với mục tiêu giảm lạm phát đã đề ra trước đó. Thống đốc McCallum nói, nhiệm vụ của chúng tôi là bình ổn giá cả, nhưng việc này vẫn còn rất nhiều khó khăn phía trước. Theo ông, Canada đã từ lâu không đối mặt tỷ lệ lạm phát cao đến thế. Tình trạng này đang ăn mòn kết cấu xã hội và đẩy người dân vào tình thế khó khăn chưa từng có. Ngân hàng Trung ương Canada vẫn có thể gia tăng lãi suất cao hơn nữa để chống lại lạm phát. Với việc kiên quyết theo đuổi chính sách Zero Covid, Trung Quốc đang một lần nữa nỗ lực ngăn chặn đợt bùng phát dịch Covid-19 mới, giữa lúc các ca nhiễm đang gia tăng trên khắp các thành phố lớn. Ủy ban Y tế Quốc gia của Trung Quốc khẳng định nước này sẽ kiểm soát được dịch trong khoảng thời gian ngắn nhất có thể.
Ghi nhận trong ngày 1 tháng 11, Trung Quốc có 3.000 ca nhiễm COVID-19 mới. Theo Reuters, hiện nay các trung tâm kinh tế lớn của Trung Quốc như Trịnh Châu và Quảng Châu đều đang đối mặt với đợt bùng phát dịch mới. Một số thành phố khác đã thực thi biện pháp hạn chế nghiêm ngặt và xét nghiệm hàng loạt. Ủy ban Y tế Quốc gia cho biết, Trung Quốc nên kiên định tuân theo hướng dẫn chung về việc phòng ngừa các ca COVID từ trong nước và các đợt bùng phát trở lại gần đây, cũng như chính sách không COVID năng động của đất nước và đẩy lùi các đợt bùng phát trong thời gian ngắn nhất với chi phí thấp nhất. Thưa quý vị, đầu tuần chiếc ghế Tổng thống Brazil đã tìm thấy chủ nhân mới, đó là ứng viên Luiz Inácio Lula da Silva, với chiến thắng không quá cách biệt so với đối thủ, Tổng thống đương nhiệm Jair Bolsonaro. Nếu ông Bolsonaro tuyên bố không công nhận kết quả này, thì người ủng hộ ông đã tràn xuống đường, tổ chức các cuộc biểu tình phản đối kết quả. Trong ngày 2 tháng 11, cảnh sát chống bạo động Brazil đã phải sử dụng voi rồng để giải tán đám đông đang chặn một con đường cao tốc chính thuộc bang Sao Paulo nhằm bày tỏ sự bất bình trước chiến thắng của ông Lula da Silva. Theo cảnh sát, những người biểu tình đã bắt đầu phong tỏa đường cao tốc từ đêm Chủ nhật tuần trước 31 tháng 10. Mặc dù số lượng người tham gia đang bắt đầu giảm dần, nhưng điều này vẫn có khả năng sẽ làm gián đoạn hoạt động phân phối, vận chuyển nhiên liệu và thực phẩm đến các siêu thị và cảng. Trên con đường cao tốc Castelo Branco, cũng thuộc Sao Paulo, các xe tải phải xếp hàng dài khi những người biểu tình xuống đường để bác bỏ việc chiếc ghế Tổng thống Brazil đổi chủ. Ông Bolsonaro, một chính trị gia theo chủ nghĩa dân tộc cực hữu, đã không thừa nhận kết quả. Tuy nhiên, trong động thái mới đây, ông đã ngừng thái độ phản đối và bắt đầu triển khai quá trình bàn giao quyền lực cho Tổng thống mới đắc cử Lula. Trước những diễn biến leo thang như hiện nay ở trong nước, Tổng thống đương nhiệm của Brazil, ông Jair Bolsonaro đã lần đầu tiên lên tiếng yêu cầu người biểu tình ngừng phong tỏa các con đường trên toàn quốc vì hành động này đang cản trở hoạt động đi lại, vận chuyển hàng hóa và gây thiệt hại cho nền kinh tế đất nước. Trong video được đăng tải hôm 2 tháng 11, Tổng thống Bolsonaro nói ông hiểu được sự thất vọng của người dân trước kết quả bầu cử. Tôi cũng buồn như các bạn, nhưng chúng ta phải giữ tâm trí luôn tỉnh táo và hành động đúng đắn. Tôi kêu gọi các bạn hãy ngừng phong tỏa những con đường cao tốc vì lợi ích của quốc gia và để chúng ta có thể tiếp tục đấu tranh cho nền dân chủ và tự do này, nhà lãnh đạo chia sẻ. Theo ông Bolsonaro, những cuộc biểu tình đang diễn ra bất hợp pháp và ông khuyến khích người dân nên dùng cách khác để thể hiện tiếng nói của mình. Tổng thống Brazil cho biết, lực lượng giám sát đường cao tốc liên bang PRI đã được huy động để giải tán người biểu tình, giúp đường xá thông thoáng trở lại. Nhưng khó khăn là rất lớn vì các cuộc biểu tình diễn ra ở nhiều địa điểm. Ông Bolsonaro nói thêm. Ghi nhận trong tối ngày 2 tháng 11 theo giờ địa phương, những người biểu tình đang chặn 126 con đường cao tốc ở 14 trong số 26 bang của Brazil, giảm từ 190 địa điểm so với đêm hôm trước. Phần cuối chương trình sẽ là các thông tin thể thao văn hóa thế giới nổi bật. Thưa quý vị, giải vô địch thể dục nghệ thuật thế giới năm 2022 diễn ra tại thành phố Liverpool, nước Anh và đội tuyển Mỹ đã có chiến thắng ở vòng chung kết nội dung đồng đội nữ. Thông tin vừa được Reuters đăng tải. Bộ ngũ với skier Blakely, Jack Curry, Jordan Chiles, Silas John Lenny Wong đã xuất sắc đạt tổng 166,564 điểm, hơn đội xếp thứ hai tuyển Anh 3,201 điểm để giành tấm huy chương vàng, trong khi huy chương đồng thuộc về đội tuyển Canada. Tuyển Mỹ dẫn đầu ở 3 trên 4 nội dung gồm nhảy trống, xà kép và toàn năng, trong khi đội tuyển Italy có màn thể hiện tốt nội dung cầu thăng bằng. Thưa quý vị, mặc dù lễ hội Halloween 31 tháng 10 đã diễn ra vài ngày, nhưng những hình ảnh thú vị trong sự kiện này vẫn đang tiếp tục thu hút sự quan tâm lớn của công chúng. Một trong số đoạn clip nổi bật nhất được lan truyền trên mạng xã hội thuộc về bé gái 2 tuổi tên Leonor ở Chile khi cô gái nhỏ hóa trang thành nữ hoàng Elizabeth II trong chiếc đầm và mũ màu xanh lá để tham gia hoạt động Halloween truyền thống, cho kẹo hay bị ghẹo. Với những hình ảnh đáng yêu này, bé gái đã nhanh chóng trở thành một hiện tượng mạng xã hội ở trong nước và thế giới. Và đoạn clip về Leonor cũng sẽ là lời tạm biệt của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.